quân thảo đã mây lầy đánh bao anh bà con thương anh đi bà con nhớ ơi những mùa xuân đẹp nhất trên đường kháng chiến hoa nở sang rừng rừng bao nhiêu lá thương anh biết mấy uống nước đầu sông lại nhớ tới nguồn tổ quốc ơi niềm kiêu hãnh xiết bao. Việt Nam có Bác Hồ và muôn triệu người con suốt đời tận chung với nước với dân như anh người chiến sĩ anh như anh người chiến sĩ Yeah.
Trước tượng đài các đồng chí anh hùng liệt sĩ, chúng tôi
cán bộ, chiến sĩ, cựu quân tình nguyện và chuyên gia quân sự Việt Nam Lào, thành phố Hải Phòng vô cùng thương tiếc và đời đời biết ơn các đồng chí. Các đồng chí đã hy sinh cả cuộc đời mình cho sự nghiệp của cách mạng hai nước dân tộc Lào Việt. Các đồng chí đã viết nên những trang sử vẻ vang, góp phần thắng lợi cho sự nghiệp cách mạng của hai đất nước, hai quân đội, để xứng đáng với sự hy sinh to lớn của các đồng chí. Chúng tôi nguyện xin hứa trước cơ hồn các đồng chí sẽ tiếp tục thực hiện giữ vững mối quan hệ mẫu mực, thủy chung, trong sáng và tình hiếu nghị mãi mãi xanh tươi, đời đời bền vững, để tưởng nhớ công ơn của các anh hùng liệt sĩ đã hy sinh vì sự nghiệp của hai dân tộc. Đề nghị chúng ta một phút mặc niệm bắt đầu.